Xin chào các bạn. Nhật Bản không chỉ là thiên đường của phim cấm trẻ em, mà còn rất nổi tiếng với những chương trình thực tế cực kỳ sáng tạo, đến mức đáng sợ. Và chắc trên thế giới chỉ có Nhật Bản mới dám làm. Như họ có thể huy động hàng trăm người để tham gia cho một người. Hay họ có thể tổ chức chương trình trong tiệm làm tóc hoặc massage, khiến khách làm tóc và massage khóc thét với những tình huống dở khóc dở cười. Và đó tất nhiên chỉ có Nhật Bản mới nghĩ ra được. Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá thêm 20 chương trình thực tế đáng sợ nhất Nhật Bản mà người Việt phải sốc nhé. Chiếc hộp bí mật. Chiếc hộp bí mật là một trong những chương trình thực tế ở Nhật. Không chỉ khiến người xem khó hiểu, mà còn người trong cuộc thì ai cũng ngỡ ngàng ngơ ngác. Nhìn biểu cảm cậu bé kinh ngạc khi sờ vào chiếc hộp. Không biết cậu ấy sờ trúng gì, mà mắt chữ O, mồm chữ A kinh ngạc. Không chỉ mời tham gia, cô gái còn nhiệt tình chỉ chàng trai hướng đồ vật để sờ. Theo bạn, cái gì bên trong chiếc hộp bí ẩn? Comment câu trả lời cho mình biết bên dưới phần bình luận nhé. Chôn chàng trai ế. Đây có lẽ là màn tròn mất dạy nhất mà bạn từng thấy. Họ đã dàn dựng cho một cô gái xinh đẹp tiếp cận làm quen chàng trai để tìm người định mệnh của đời mình. Anh chàng đã ôm ấp hy vọng ở hai điều kiện đầu, để rồi hụt hẫng ở điều kiện thứ ba. Và chương trình đã có màn quay ngược thời gian để thử thách chàng trai một lần nữa. 突然あの停電がそして店内の時間が巻き戻ったするとすいません大丈夫ですか大丈夫ですあの美女と奇跡の再会これは完全に時間が遡っているまさか Có lẽ vì ế lâu năm và muốn có được một cô bạn gái, chàng trai đã trả lời là thích chó thay vì thích mèo. Và đây là điều mà chương trình muốn ghi lại. Sau khi biết đây chỉ là màn trôn, có lẽ chàng trai sẽ sống hướng nội hết phần đời còn lại. さっきと同じ条件で来たさっきは猫派と答え運命を逃がしたさあ彼はやり直した人生でどんな運命を選ぶのか犬が好きですか猫が好きですか犬ですかちっちゃいのですか運命は自分で掴むもの Trôn người đi đường. Ở các quốc gia khác, khi thực hiện cảnh trôn, họ thường chỉ có 1 đến 2 người tham gia đóng vai.
Ở Nhật Bản thì khác, diễn viên John có thể lên tới cả 100 người, khiến người đi đường bị John đôi khi phát khiếp. Như chàng trai này đang đi, thì bỗng dưng trước mặt xuất hiện vài chục người hùng hổ lao tới. Thậm chí họ còn nâng anh lên, khiến anh không biết chuyện gì đang xảy ra. Rồi rồi, tới công chuyện này. Hoặc cô gái này không biết vì sao mình lại bị đám đông rượt đuổi. Cô chỉ biết chạy và cái kết lọt vào màn tròn của họ. Không chỉ huy động nhiều người tham gia, các camera cũng được đặt mọi nơi để quay lại biểu cảm của người bị tròn. Niệm luôn rồi. Tiệm làm tóc. Lần này, một chương trình tròn trên truyền hình Nhật quyết định thực hiện màn tròn người đi gội đầu dưỡng sinh, khiến người phụ nữ chưa kịp tận hưởng cảm giác thư giãn thì đã phải đến với giây phút kinh hoàng. Khi nhìn thấy mọi người trong tiệm đều bất động, vì vậy mọi người cũng nên cẩn thận khi đến Nhật nhé. Diễn biến khác. Đôi khi bạn bước chân vào các tiệm massage ở Nhật cũng không ổn lắm đâu nhé. Đi taxi. Nếu đi taxi mà tài xế liên tục đánh rắm trên xe thì bạn sẽ phản ứng như thế nào? Chắc chắn không có quốc gia nào trên thế giới có thể như Nhật Bản nghĩ ra được trò tròn kiểu này. Khi có hành khách lên xe, tài xế sẽ lần lượt mở một thứ cực kỳ bốc mùi ra, rồi quan sát phản ứng của hành khách. Và hai cô gái này chính là đối tượng của trò đùa tai quái. Đầu tiên là dứa ngâm. Cái mùi khiến hai cô gái không chịu được phải che mũi lại. Tiếp theo là phô mai thối của Pháp. Nó khiến một trong hai cô gái bật ho, còn một người thì liên tục kêu la. Cuối cùng là món đậu hũ thối của Đài Loan. Đến đây thì phải vượt sức chịu đựng của cả hai. Trong khi tài xế thì an toàn với khẩu trang phòng độc có sẵn. Và phản ứng định nhất trong chương trình là anh trai này đã gọi điện báo cảnh sát vì tài xế thả khí độc trong xe. Dẫn trai về nhà. Tham gia chương trình Tròn bố mẹ mình, cô gái đặt sẵn camera khắp phòng trong nhà để chương trình ghi lại biểu cảm của bố mẹ khi lần đầu dẫn bạn trai lớn tuổi về nhà. Ban đầu, người mẹ còn cười vì nghĩ con mình đang đùa. Nhưng sau đó, họ trở nên nghiêm túc khi thấy con gái muốn cưới người đàn ông là thật. Dù khó chấp nhận cả về tuổi tác và ngoại hình, nhưng họ đã tôn trọng quyết định của con mình và đã chia sẻ suy nghĩ, khiến người người phải nể phục về tình yêu của họ dành cho con cái. 得知被整了的父亲也终于松了一口气，再次露出了久违的笑容，却没曾想老登来了句： Mời ca sĩ về hát. Thực hiện chương trình mời các ca sĩ, nghệ sĩ, diễn viên về hát thu âm. Nhưng mọi chuyện không đơn giản thế. Đồng hành cùng những vị khách mời chính là Tề Thiên Đại Thánh Tôn Ngộ Không. Khi các vị khách tập trung cao độ vào bài hát mình thể hiện, thì bất ngờ nhận một cú đá từ con khỉ. Và các biểu cảm cũng như phản ứng của họ chính là điều mà chương trình muốn ghi lại.
Cô gái và con gấu rừng. Mời các cô gái tham gia ghi hình thực tế ở trong rừng, sau đó cho người đóng giả gấu đen xuất hiện hù dọa. Nếu là bạn có sợ không? Cả ba cô gái đều 3 trong 4 cảnh bỏ chạy khi thấy con gấu xuất hiện bên cạnh mình. Đến cô gái thứ tư, dù sợ nhưng cô vẫn lo lắng cho các thành viên trong đoàn và đồng hành cùng họ trong cuộc trốn chạy. Điều đặc biệt của màn trôn là con gấu rượt các cô gái chạy từ núi về tới nhà, thậm chí biết luôn phòng ngủ. Chắc con gấu này thành tinh rồi các bạn nhỉ? Nếu nghĩ kỹ lại thì thấy có gì đó sai. Thế nhưng những cô gái tham gia chương trình vẫn bị hù dọa cho sợ hết cả hồn. Bé bự. Tham gia chương trình thực tế bất ngờ, cô gái không biết điều gì sẽ đến với mình. Cô bắt đầu bằng việc nhiệt tình giúp một người mẹ chàng chiếc xe đẩy em bé lại. Nhưng cô lại được fan hú hồn khi em bé trong xe lại có kích thước cỡ size XXL. Cái gì vậy bà nội? Thế nhưng sau đó, cô lại tích cực phối hợp trong việc làm trò dỗ cho bé bự cười, thậm chí còn đút sữa cho bé bự uống. Trong khi cô gái thứ hai tham gia chương trình, sau vài giây bất ngờ, cô lại không nhịn được cười trong suốt quá trình thực hiện thử thách. Thang máy ở Nhật Bản, ngoài việc dùng cho đi lại, nó còn là địa điểm lý tưởng để thực hiện các màn trôn. Nên có đi thang máy ở Nhật, các bạn nên cẩn thận nhé. Người đàn ông đầu tiên bước vào thang máy với một tâm thế thư giãn. Nhưng rồi anh nghe âm thanh kỳ lạ, và sau đó bị một người ở bên ngoài suốt chiều gió thổi. Nhờ tóc thật, chứ nếu là tóc giả thì không biết nó sẽ bay về đâu. Cặp chị em gái tiếp theo cũng không thoát khỏi số phận hú hồn con trồn vì không biết điều gì đang xảy ra. Và người đàn ông cuối cùng vào thang máy đã để lại ấn tượng khó quên cho người xem. Vì dưới áp lực của gió, khuôn mặt anh ta biến dạng một cách không ai ngờ tới. Đi ăn lẩu. Một quán lẩu ở Nhật Bản đã bày trò trôn khách hàng bằng việc làm một cái đầu giả để trong nồi lẩu. Khi cô gái đầu tiên mở nắp nồi ra, cô ấy đã giật mình khi nhìn thấy cái đầu bên trong. Nhưng sau đó, cô nhanh chóng phát hiện đây chỉ là một màn chơi khăm. Đến cô gái thứ hai, từ cảm giác vui vẻ khi sắp được thưởng thức món lẩu đặc sắc, thì trong tích tắc, cô ấy chuyển thành người phát hiện vụ án đầu tiên. Trong khi hai người phụ nữ sau đó đã bật khóc do sợ hãi. Nếu bạn là người bị trôn, bạn sẽ phản ứng ra sao? Ngồi trong nhà. Người Nhật đã nâng những màn trôn lên một tầm cao mới. Cho dù bạn ở trong nhà cũng có thể trở thành đối tượng trôn của họ. Một chương trình thực tế của Nhật đã mời rất nhiều khách tham gia. Họ chỉ việc ngồi trong văn phòng, cứ tưởng thế là im. Nhưng bất ngờ, một chiếc xe máy không biết từ đâu lao tới. Và theo phản ứng tự nhiên, ai cũng sợ và tìm mọi cách tránh né để mình được an toàn. Nhưng từ đó cũng tạo nên những tình huống dở khóc dở cười. Soi gương kiểu Nhật. Hãy thử tưởng tượng bạn đang soi gương thì bất ngờ trong gương lại xuất hiện một khuôn mặt khác. Màn tròn bất ngờ đã làm người đàn ông giận mình đến nỗi té ghế. Lần lượt những nhóm người tiếp theo cũng không có ai đủ bình tĩnh để đối mặt với khuôn mặt xa lạ bất ngờ hiện ra trong gương. Và cả màn thử thách chịu đựng gió thổi rơi xuống hố bùn. Thử lòng tốt người Nhật.
Đúng là người Nhật không làm chúng ta thất vọng. Khi thực hiện chương trình thử lòng tốt người Nhật, họ cố tình bỏ rơi một người phụ nữ mắc kẹt trong một cái hố. Dù có rất nhiều người qua lại, nhưng không có bất kỳ ai đến cứu. Rất may, có chàng trai Việt đi ngang và nhiệt tình giúp đỡ. Dù khá vất vả, nhưng anh chàng cũng đã đem được nàng tiên cá lên khỏi cái hố. Cô gái nhậu say. Có lẽ chúng ta đã quá quen với câu nói đừng ngủ khi đám bạn còn thức. Riêng ở Nhật thì đừng xỉn khi đám bạn còn tỉnh. Một cô gái Nhật sau khi nhậu quét cần câu cùng nhóm bạn, họ đã đem cô gái đưa vào một cái lều và thả ra hồ nước mênh mông. Sáng hôm sau khi tỉnh giấc, cô gái đã rơi vào cảm giác tôi là ai, tôi đang ở đâu và điều gì đã xảy ra. Có lẽ sau màn show này, cô gái sẽ không dám đụng tới giọt rượu nào nữa. 確か麻布で飲んでいたはず。そして間違いなくここは日本。予想以上に漂流してしまったので助けてあげよう。 John thanh niên có máu hơn thua. Một vận động viên Olympic đóng giả ông lão đến phòng tập gym chạy bộ. Trái với sự lo lắng của huấn luyện viên, khi thấy ông lão leo lên máy còn khó khăn thì chạy kiểu gì, thanh niên bên cạnh đã tỏ ra xem thường. Vậy là khi ông lão tăng tốc độ chạy, thanh niên cũng máu hơn thua chạy theo. Nhưng không được bao lâu đã thua cuộc, trong khi ông cụ vẫn chạy như được tiêm doping. Đến khi máy quay xuất hiện, mọi người mới vỡ lẽ, còn thanh niên chắc hết dám quay lại phòng gym. Đỉnh cao nhất là rơi thang máy. Đỉnh cao nhất trong các trò chơi ở Nhật Bản chính là trò chơi rơi thang máy. Các cô gái được dẫn đến thang máy để đi đến nơi tham gia chương trình. Nhưng khi họ đặt chân vào thì bi kịch bắt đầu. Họ rơi tự do và mục đích của chương trình xem các cô gái phản ứng thế nào. Họ đã rơi vào cầu trượt với nhiều tư thế khác nhau. Có người đã rơi ra khỏi đường trượt và vô cùng thê thảm. Tuy nhiên, cô gái cuối cùng bị John đã rất bình tĩnh khi giữ tư thế thẳng đứng khi rơi và trượt với độ dài lên tới 30 mét. Màn John nào của người Nhật làm bạn ngại xem và cảm thấy đáng sợ nhất? Comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!